Hello, xin chào tất cả anh em nha. Thì trước mặt anh em đây là một cấu hình dàn âm thanh mini nha anh em nha. Thì với cấu hình này cho chất âm cực kỳ hay luôn. Em đang sử dụng đây là một cặp full 40 và một cặp sub 50 sub hầm nha anh em nha. Thì với cấu hình lo này cho chất âm đánh ngoài trời rất là uy lực luôn. Rồi thì về cấu hình tủ á, thì em đang sử dụng đây là một cái tủ 12U nha. Và trong tủ này thì sẽ sử dụng là một bàn Mixer MFX 8/2 ha. Rồi thứ hai thì sẽ sử dụng là một con quản lý nguồn. Rồi thứ ba sẽ là một bộ mic bãi nha anh em nha. Bộ mic này cho chất âm rất là tốt luôn, rất là nhẹ hát nha. Rồi và thứ tư là một con Vang Số X10 nha anh em ha. Rồi cuối cùng là một con đẩy 4 kênh, 2 kênh đánh cho full và 2 kênh đánh cho sub nha. Thì với con đẩy này thì sau này anh em mình có thể bổ sung thêm được một cặp lo như thế này nữa ha. Vẫn rất là ok luôn anh em nha. Rồi thì đây là tổng quan của dàn máy nha anh em. Rồi thì xin mời anh em mình nghe thử một đoạn nhạc của bộ dàn này nha. Rồi thì anh em mình cảm thấy như thế nào về bộ dàn âm thanh trên thì có thể để lại bình luận ở phía bên dưới video nha. Thì anh em mình quan tâm đến sản phẩm trên thì có thể liên hệ trực tiếp qua số điện thoại 0932 669 768 để được tư vấn và đặt hàng nha anh em. Rồi thì video ngắn của em đến đây xin phép được kết thúc ha. Xin chúc tất cả mọi người có một ngày làm việc thật là hiệu quả nha. Xin chào và hẹn gặp lại vào những video sau.